Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu các bạn phần ATCAM bài 2 ATCAM 2012, à, một số các công cụ để hỗ trợ vẽ thiết kế 2D. Đầu tiên các bạn mở file mới lên. Như bài 1 mình quên hướng dẫn các bạn cái phần trục XY, trục XYZ. Trục XYZ là có 3 mũi tên như vậy. Thì khi mà chúng ta muốn đặt cái tâm của nó ở vị trí nào, bốn góc đều được ha. Nhưng tôi khuyên các bạn lên để ở giữa để có khi chúng ta gia công các loại mặt phẳng như gỗ, ván hay là ocan hay là meca hay tất cả các vật liệu khác, thì chúng ta chỉ cần kẻ từ đây qua bên đây và lấy điểm giữa, kẻ từ bên đây qua bên đây lấy điểm giữa là, và chúng ta căn mũi ngay tại điểm giữa này thì cái độ chính xác của khi gia công nó chính xác hơn ha. Bấm ok. Tôi vẽ một hình chữ nhật. Tôi vẽ một hình tròn chữ tròn, rồi thêm một hình chữ nhật. Để các hai cái hình này nó kết nối với nhau thành một line thì các bạn bấm vào cái trim vector. Trim vector thì các bạn đưa cái kéo vô ngay cái đường line, cắt đi. Đó, ngay cái đường line này, cắt đi. Rồi chúng ta thoát ra. Rồi bây giờ chúng ta phải nối hai cái đường line lại, tại vì nếu mà một đường line thì chúng ta không nó là hai đường line như vậy thì chúng ta không gia công được. Chúng ta phải nối đường line này lại. Chúng ta nhớ nhấn shift rồi chọn line thứ hai. Rồi chúng ta vào join vector with as line, chúng ta chọn. Đó. Chúng ta chọn cái cách nối này đi. Đó thì nó sẽ ra cái điểm đây. Cái điểm màu xanh là điểm bắt đầu của mũi dao, bắt đầu nó sẽ cắt từ đây. Cắt từ đây, còn cái phần đi như vậy hay là đi như vậy á, thì là do chúng ta lập trình thôi. Đó. Kế tiếp là tôi sẽ hướng dẫn các bạn về cách thêm line, có nghĩa là thêm một line trong hoặc một line ngoài. Thì chúng ta chọn vào offset vector. Offset vector thì cái AUR right là có nghĩa là nó đi ra bên ngoài. Ví dụ như là đây là kích thước là 10 ly thì tôi có bấm vô. Đó, thì khoảng cách từ đây ra ngoài là 10 ly là nằm bên ngoài. Nếu mà chúng ta muốn cho nó vào trong thì chúng ta bấm vào inward rồi bấm offset, sau đây chọn line rồi bấm offset thì nó vào trong. Rồi tôi xóa nó đi. Nếu chúng ta bấm có cả line bên ngoài và bên trong thì chúng ta bấm vào both side thì nó sẽ có cả line ngoài và line trong. Đó. Nếu chúng ta muốn cái đầu này nó nhọn á, thì chúng ta bấm vào cái thằng này. Khi mà chúng ta chọn á, bấm vào sharp thì chúng ta chọn thì cái đầu nó sẽ bị nhọn. Đó, cái đầu nó nhọn, nó không có error. Nếu chúng ta muốn như vậy. Còn ta muốn chăm chia thì chúng ta bấm vào phần này, phần reducer này, bấm vào phần này. Các bạn thông cảm tiếng Anh của tôi thì nó không có được tốt lắm, tôi đọc các bạn để hiểu thôi. Rồi đó là cái phần thêm offset vector.
Bây giờ tôi sẽ chỉ thêm cho các bạn một phần nữa là cái phần Miro Vector. Tôi vẽ một đường tròn. Đại khái tôi vẽ một cái đó, tôi vẽ một hình chữ nhật. Sau đó tôi vẽ một cái đường tròn ở đây. Đại khái như thế. Rồi bây giờ tôi muốn cho 4 góc đều có đường tròn hết. Thì tôi sẽ đưa đây. Tôi căn. Vẽ đại khái như vậy ha. Đó, bây giờ tôi muốn sử dụng cái thằng Miro thì tôi bấm vào đây Miro, tôi chọn thêm line nữa, giữ shift nha. Các bạn nhớ giữ shift rồi các bạn chọn button là đi xuống dưới. Rồi rồi tiếp tục chúng ta chọn hai cái này, nhấn khi ta chọn các chi tiết thì chúng ta nên nhớ là có nhớ giữ shift để cho tất cả đều được hiện lên. Rồi bây giờ chúng ta bấm vào right. Đó, từ cái hình đen này nó sang cái hình màu vàng này nè. Đó, nó sẽ qua như vậy. Rất thuận tiện để chúng ta những cái lớn đó, chúng ta cần chuyển nhiều cái cho đỡ mất thời gian thì chúng ta sử dụng cái lệnh này. Những cái lệnh như vậy thì rất ít xài. Cái lệnh này là cái lệnh cắt từng khúc. Đó, cắt từng khúc. Giờ tôi để là 230. Tôi chọn line. Tôi bấm vào đây là coi như là nó sẽ chia ra là 4 line. 4 line, tổng là 8 line, 16 điểm. Đó, nó sẽ ra 16 điểm này. Nó đứt khúc rồi. Thường là nó cắt trên những cái đường tròn, những cái nữ bán nguyệt ha, nhưng mà phải lính liền với nhau. Đó, nó chia ra như vậy. Những cái phần này thì ít xài, ít sử dụng nó. Ok, cái phần mà Vector Doctor này là để kiểm tra xem cái line của mình á, nó có bị lỗi chỗ nào không. Ví dụ như cái tôi kiểm tra cái này xem nó có bị dính đầu như vậy hay không. Nếu dính đầu như này thì chúng ta lập trình gia công thì không bao giờ được. Đó, chúng ta mới bấm vào Identify để xem kiểm tra. Như vậy thì không có lỗi cho nên nó không hiện lên. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem, các bạn theo dõi để xem bài 3 ATCAM 2012. Cảm ơn các bạn nhiều.